chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Thanh Vương Phát. Mình là Kim Chi. Thì hôm nay Kim Chi giới thiệu cho các bạn mẫu xe Honda Vision của nhà Honda ha. Thì mẫu xe này là phiên bản thể thao 2023, là phiên bản mới nhất màu đen nhám nha các bạn. Thì như các bạn thấy nè, nó sẽ khác một chút xíu so với phiên bản cá tính năm rồi, là nó sẽ có thêm chữ Sporty ở đây. Đó. Và ở phía sau là tem màu đỏ, tay dắt màu đỏ luôn nha các bạn, nhìn đồng bộ rất là đẹp mắt cũng như là rất là thể thao. Thì dòng xe này cũng không quá xa lạ với các chị em nữa rồi. Về kiểu dáng thì không có gì thay đổi nhiều. Và giá của em này thì dao động chỉ từ 31 triệu thôi. Các bạn nào muốn quan tâm hoặc là muốn cụ thể hơn về quá trình trả góp thì có thể liên hệ ngay số hotline hoặc comment bên dưới để bên mình tư vấn cụ thể hơn cho các bạn nha. Bye bye.